Vừa mới đi xuống nhận cái hàng các bạn ạ. Đây là một cái hàng mà buổi tối lên giường đi ngủ xem qua Shopee mà thế nào lỡ tay đặt mua luôn các bạn ạ. Thôi đã lỡ rồi thì review luôn cho các bạn. Đây các bạn nhìn thấy đây, đây là một thiết bị, hình ảnh nó như thế này. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem bên trong nó có những gì nhá. Khá đẹp luôn, một cái màu vàng khá đẹp của hãng Ingeco gì đấy, Inco này. Đây là các cái phụ kiện của nó này. Một cái này là làm cái gì không biết. Giờ mình cứ bỏ cái phụ kiện này trước này. Một cái phụ kiện này. Hai cái phụ kiện này. Ba cái phụ kiện này. Bốn cái phụ kiện này. Và đây nó là cái máy này. Đây nó còn có một cái tấm này. Cái tấm này chắc là lắp vào đây. Tấm này nó sẽ lắp vào cái gậy này. Đây cái này, cái gậy cào lắp đây. Ok, đây là thân máy chính của chúng ta. Ồ, to vãi các bạn ạ. Xem trên Shopee thì nhìn nó nhỏ nhỏ nhưng mà sao to kinh thế nhỉ, to này các bạn nhìn thấy không? Đấy, cái tay của mình còn ôm còn chả hết cái thân máy này. Đó. Như một cái súng phun nước. Dây mềm mà xịn sò phết các bạn. Đấy, khá mềm luôn. Rồi chúng ta sẽ xem. Đây nó là một chiếc máy khò nhiệt các bạn nhé. Khò nhiệt. Mã của nó là HG200028, tức là 3 số 0. Công suất là 2000W. Và cái nhiệt độ thì nó sẽ thổi hơi nóng ra đầu này. Nó sẽ có 3 mức nhiệt độ là 50 độ C này, 380 độ C và 570 độ C. Và tương ứng với cái lưu lượng gió là 500, 300 và 500 lít trên phút. Thì đằng sau của nó thì các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái cây cần gạt này. Đấy, cần gạt ở đây thì nó sẽ có 3 nấc này, nấc số 1 này, nấc số 2 này và nấc số 3, tương ứng với 3 cái mức nhiệt độ. Còn ở bên hông đây thì các bạn nhìn thấy này, cái thương hiệu Inco này nó được dập nổi này. Cảm quan bên ngoài thì mình thấy là máy khá đẹp các bạn ạ, thiết kế khá chắc chắn, khá đẹp luôn. Và cái tay cầm của nó này thì cái nhựa đen này nó là dạng nhựa giống như cao su các bạn ạ, nên là cho cảm giác cầm nắm nó chắc chắn, nó đầm hơn. Chỉ có mỗi tay cầm thôi thì nó là dạng cao su nhé. Còn ở phía trên này mặc dù nó là nhựa đen nhưng nó là nhựa cứng. Đấy, ở đầu này thế là nhựa cứng. Mình sẽ dùng một cái bộ nguồn này, mình cắm nguồn này. Và bây giờ chúng ta sẽ test xem. Đầu tiên mình sẽ gạt ở cái mức số 1 này. Đấy, đây là mức số 1 các bạn nhé. Với mức số 1 thì nhiệt độ của nó khoảng 50 độ C. Bây giờ mình sẽ dùng một cái đồng hồ. Mình sẽ đo cái nhiệt độ ở đầu ra của nó bao nhiêu độ C các bạn nhé. Và các bạn nhìn thấy này, công suất ở cái đồng hồ công suất đây nó rơi vào khoảng 145W. Số 1 đang là 145W các bạn nhé. Thì các bạn nhìn thấy cái nhiệt độ đầu ra của nó đang rơi vào khoảng 47 độ C. 47 độ C. Như vậy là gần bằng với cái mức nhiệt độ mà nhà sản xuất công bố. Bây giờ mình sẽ tăng lên số 2. Số 2 thì cái mức nhiệt độ là 380 độ C các bạn nhé. 380 độ C. Cái lưu lượng gió nó thấp hơn một chút. Và chúng ta sẽ xem nhiệt độ thực tế nó đo được bao nhiêu. Và các bạn nhìn thấy này, công suất nó đã tăng lên là 258W. 258W các bạn nhé. Ok, thì các bạn thấy là cái mức số 2 nó đang ghi nhận ở cái mức là khoảng 355 độ C các bạn nhé. Nó chưa lên được 380 độ C. Và công suất ăn dòng của nó hiện tại bây giờ nó đang là 255W, 255W. Rồi bây giờ mình sẽ tăng lên số 3 nhé, tăng lên số 3. Số 3 là cái số cao nhất và cái nhiệt độ cũng là cao nhất. Theo thông số là 570 độ C. Ok, chúng ta sẽ xem nó có được 570 độ C hay không. Và các bạn nhìn thấy đây, công suất nó đang ăn dòng là 1,61 kW các bạn nhé. 1,61 kW, chưa được 2000W. Theo như công bố thì nó là 2000W, tức là trên tem mác ghi 2000W nhưng mà thực tế là chỉ được 1,6 kW thôi.
Như vậy là các bạn có thể thấy được rằng là thực tế thì đo chỉ được khoảng 457 độ C, 457 độ C với cái mức tiêu thụ điện của nó là 1,6 kW, không được lên tới 570 độ C theo như công bố. Không biết là do công bố là nó đo cái nhiệt độ ở trong cái dây mây so hay là đo cái nhiệt độ ở ngoài, bởi vì hiện tại mình đang đo cái nhiệt độ là hơi nóng thổi ra. Cái máy này nó rất phù hợp cho các bạn mà hay phải đóng hàng. Thì thông thường khi mà chúng ta đóng hàng ấy, nó sẽ có những cái túi ni lông để chúng ta bọc hàng như này. Thì chúng ta sẽ cần dùng một cái máy khò nhiệt để chúng ta sẽ làm sao khò và để cho cái ni lông của nó sẽ bám chặt vào hàng, đúng không ạ? Đây, ví dụ như mình khò này, đây là một cái túi ni lông. Đấy, các bạn thấy không? Các bạn thấy không? Nó ni lông bắt đầu nó sun lại đấy. Đây, nó sun lại như này. Thì khi mà chúng ta đóng hàng ấy, thì chúng ta cũng sẽ cần phải khò như thế. Và cái máy này nó có tiện ở chỗ đó là chúng ta có thể để ngửa lên như này. Đó, nó cực kỳ vững chắc luôn, bởi vì cái đáy của nó có hai cái ghế này, cực kỳ hữu ích luôn nhá. Tùy theo mục đích chúng ta có thể dùng các cái phụ kiện như này. Ví dụ như là một cái phụ kiện uốn như này thì chúng ta sẽ xử lý về ống chẳng hạn. Đây, ví dụ mình sẽ lắp cái phụ kiện này vào và bây giờ mình sẽ uốn ống này. Đây, ví dụ như là mình sẽ dùng để uốn một cái ống UVC. Thì các bạn sẽ dùng cái phụ kiện cong cong như này, thì cái hơi gió nó đẩy từ dưới lên, nó sẽ qua cái phụ kiện này, nó sẽ tạo thành cái luồng gió cuốn. Đấy, nó cuốn quanh cái ống này. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Một tí thôi là chúng ta đã có thể là uốn được cái ống này đấy. Cái nhựa UVC nó đã mềm rồi là chúng ta có thể uốn được. Nó rất phù hợp cho tất cả các anh em nào mà làm về điện nước, cực kỳ phù hợp, cực kỳ tiện lợi luôn nhá. Bây giờ chúng ta sẽ thử với cái mức độ khó hơn, đó là với cái ống lớn hơn. Đây là một chiếc ống 140 các bạn nhé. Đây, trước đấy mình tạo cái loe của cái ống 140 đây các bạn này. Và tạo bằng cái máy khò như thế này. Với máy khò này dùng để nhấc IC, nhiệt độ của nó có thể lên tới gần 800 độ C. Nhưng mình phải làm trong gần 30 phút mới tạo được một cái loe như này, bởi vì cái gia nhiệt bằng cái máy khò này nó cực kỳ lâu luôn. Và chúng ta sẽ xem với một chiếc máy như thế này, chúng ta sẽ xem cái thời gian gia nhiệt cũng như là làm cái loe ống này nó có dễ hơn không nhá. Đây, mình sẽ dùng một cái ống này, ống 160 này. Mình sẽ dùng một cái côn này để mình chụp và mình tạo cái loe này. Rồi, ok. Đây, lấy đầu này đi. Đấy, mềm rồi đấy các bạn ạ. Phải nói là cái nhiệt độ của nó ra nhanh thật, nhanh hơn rất nhiều so với chiếc máy kia các bạn ạ. Cái này khoảng được 2 phút là nhiệt độ của cái này, cái nhựa này đã mềm ra rồi. Đấy, mình ra một chút nữa để cho nó mềm hẳn ra thì mình sẽ tạo cái loe nó dễ hơn. Phải nói là nhanh thật. Đúng là có cái máy này, cái công việc của mình nó trôi chảy hơn rất nhiều, gấp 10 lần so với không có. Đó, đây là chụp vào nhá. Ấn nào, ấn tạo loe nào. Ấy. Wow, quá ngon luôn các bạn ạ. Quá ngon luôn. Đấy. Tạo được cái ống loe rất nhanh luôn các bạn nhá. Trước thì phải mất 30 phút nhưng mà bây giờ chỉ mất khoảng 3 phút thôi là chúng ta đã tạo được một cái ống loe rồi. Quá tuyệt vời luôn. Bây giờ mình sẽ tháo cho các bạn xem này. Các bạn tháo hết tất cả các ốc nhé. Sau đó là các bạn sẽ rút cái nắp này ra. Đấy. Và cái trên này các bạn xoay ngược chiều kim đồng hồ. Đấy, các bạn rút ra. Nó có cái lẫy này. Ôi giời ơi, mở phát ra luôn. Đây là cái công tắc gạt này. Thì đây là cái cấu tạo bên trong các bạn nhé. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng xem cái mạch điều khiển của nó này. Thì các bạn nhìn thấy cái mạch điều khiển nó cũng đơn giản thôi. Thì ở đây nó là cái nguồn đầu vào này. Thì nó sẽ lọc qua cái tụ này. Và một đường đầu vào của nó đây. Thì nó sẽ thông qua cái dây trắng này, đi thẳng vào cái dây mây so bên trong. Còn cái dây đỏ này nó đi vào dây mây so, nhưng mà nó đi thông qua cái công tắc này để nó điều khiển về nhiệt độ này. Thì cái nhiệt độ tăng hay giảm thì thông qua cái điện áp và nó hạ áp bằng cái cầu diode này các bạn nhé. Cái số 1 là cái số nhỏ nhất thì nó sẽ đi qua hai con diode này các bạn nhé. Có nghĩa là dây đỏ nó sẽ đi qua hai con diode này. Còn số 2 thì nó chỉ đi qua một con diode to này thôi. Và số 3 thì là điện nó đi thẳng luôn vào dây đỏ.
Còn một cái đường dây xanh này, mục đích của nó là nó câu ở một phần trong cái dây Mason này ra để nó hạ áp, và nó sẽ đi qua cái cầu diode là 4 con diode này, nó tạo thành một cầu. Đấy, sau đó nó đi qua tụ lọc và nó cấp cho cái motor DC một chiều như này. Đây mình sẽ mở cái bên trong này. Thì các bạn nhìn thấy đây nó là cái quạt này. Đấy, cái quạt này thì tốc độ gió cũng khá mạnh luôn. Các bạn có thể thấy đây. Đây là dây Mason này, có cái loại xịn xó đắt tiền đây này. Đấy, cái này nó là cái lớp cách điện để nó khỏi dò điện ra cái vỏ này. Nó cuốn mấy lớp này các bạn nhìn này, nhiều phết. Thì đây chính là cái dây Mason các bạn nhé. Các bạn nhìn thấy nó có cái sự khác biệt rõ rệt này. Với cái loại rẻ tiền thì thứ nhất dây Mason mỏng hơn và nó không có cái khung. Cái khung các bạn nhìn, cái khung trắng như này là cái khung bằng sứ chịu nhiệt các bạn nhé. Đấy, khung bằng sứ chịu nhiệt luôn. Còn cái loại rẻ tiền ấy thì nó chỉ có cái khung bằng cái màu đen đen xám này các bạn này. Thì cái dây trắng này thì nó sẽ đi qua một cái con cầu trì nhiệt này. Còn dây đỏ thì nó sẽ đi qua một cái dơ le nhiệt. Các bạn nhìn thấy cái dơ le nhiệt nó nằm ở trong này. Đấy. Khi nó quá nhiệt thì nó ngắt dơ le, còn khi nó quá lắm rồi thì lúc này nó cháy cầu trì là đứt luôn. Coi như là nó sẽ bảo vệ, là rất chi là an toàn, 2 cấp bảo vệ luôn. Và các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái lớp dây nhỏ nhỏ như này. Thì cái dây này thì mục đích của nó là nó hạ áp thôi. Nó hạ áp để nó ra cái dây xanh này, để nó cấp nguồn cho cái motor DC này các bạn nhé. Rồi thì mình cũng vừa mới chia sẻ cho các bạn một chiếc máy kho cầm tay cực kỳ hữu dụng. Mặc dù là lơ mơ ngủ lỡ tay đặt, thế nhưng mà khi mà tháo ra thì cũng thấy là cũng ngon lành, cành đào thật, xịn sò đấy. Rồi, ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.